Hello, xin chào tất cả các bạn. Thì ở lần trước mình đã review hệ thống loa và ngoại hình của chiếc Rockfon, và bây giờ mình sẽ tiếp tục review những bộ phận khác nhé. Phía đáy máy là cổng sạc USB Type-C khác, và có cả cổng tai nghe 3.5mm nữa. Cạnh trái của Acer Rockfon 2 là phím nguồn, tăng giảm âm lượng, và có cảm biến F-Tiger 2 giúp anh em khi thao tác chơi game sẽ hiệu quả hơn, chẳng hạn khi chơi game Pokemon. Gắn cảm biến này vào phím bắn và hoặc là nhắm, bạn sẽ có cảm giác thoải mái vì vừa di chuyển vừa bắn được linh hoạt. Tất nhiên Air Tiger thế thế hệ thứ hai đã được cải tiến để giảm độ trễ. Cần phải của chúng ta là cổng nối phụ kiện có thể gắn trực tiếp trên dây USB Type-C nhé. Tạo cái môi làm việc đẹp đi, làm này đẹp không? Làm nhanh được. Như vậy mình xin những video đấy nha, hẹn gặp lại các bạn những video tiếp theo. Bye bye. Rồi xong. Rồi dạ, vứt mấy cái lá đi về dòng cái đồng ấy đã. Tiếp. Xong rồi bây giờ mình chuyển qua chủ đề chứ. Đã là xong rồi. Đã là làm đó. Cấu hình rất cứng. Thì Rockfon 2 được trang bị với vũ khí tối tân của năm 2019, đó là con chip Snapdragon 855 cộng, tốc độ xung nhịp là 296 GHz, GPU đồ họa Adreno 640 kết hợp với RAM 12 GB, và bộ nhớ trong là 512 GB. Chị Linh tại giới thiệu cho Xuân 11 Pro giảm mũi đó. Chị đâu có nói nữa đó. Xuân sẽ thích thú bằng sự đổi lên Pro 11 cho con. liền ra khoảng 6 triệu lên 11 Pro chạm mặt nửa năm mà 3 tháng rồi. Mày chị Xuân mua trước anh hay là sau anh? Trước tao. Trước mấy năm, trước năm à? Trước mấy tháng á, trước tháng á. Không phải mày anh dùng trước mà. Đi chứ nào, mấy số mua được tháng, xong rồi sau đó tao mua rồi tao khóe nhắn tin Zalo những cái đợt nữa nó khóe số không. Này mà cái đó đôi em Xuân mua máy đi em là Xuân vất cái iPhone 5 cơ. Là cái iPhone 5. Như vậy mình xin dừng video tại đây nha, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo. Bye bye.